bạn đang đến với chương trình Du lịch kỳ thú. Kính thưa quý vị, hôm nay có một vị thám tử lần đầu tiên gia nhập vào du lịch kỳ thú. Đó là một người thám tử. Người mới giới thiệu sao? Giới thiệu người cũ chứ. Đúng rồi. Người ta có cái gì mới lạ Không, đưa rất là cũ chứ sao mới sao chứ. Đúng rồi. được. Đầu tiên là sư tử xinh đẹp Sĩ Thanh. Bên tay trái của Sĩ Thanh đó là hai thám tử hết sức là đẹp trai và tài năng. Thám tử Thiên Vương và thám tử Taser. Thám tử rất là xinh đẹp và thông minh. Thám tử Lan Trinh. Bây giờ tôi giới thiệu người mới được chưa mọi người? Giới thiệu đi. Đây là một vị thám tử hết sức là tài năng. Chưa, sao biết được tài năng? Có biết người ta ra làm sao rồi mà nói Sao không biết người ta đã anh em hết giới thiệu anh ấy vừa làm ca sĩ, rapper, một MC. Xin mời anh Hoàng Rapper. Xin cảm ơn chị Thanh. Kính chào tất cả quý vị và các bạn. Khi mà được gia nhập vào biệt đội thám tử ngày hôm nay của du lịch kỳ thú, có nghĩa là Hoàng Rapper đã thực hiện được cái ước mơ nhỏ nhoi ngay từ bé. Đó chính là trở thành một siêu anh hùng cứu tinh của nhân loại. Bỏ đi, bỏ. Em phản đối. Em phản Sao? đối như vậy nè. Bây giờ tuyển thám tử mới thì tuyển trai trẻ còn độc thân. Tự nhiên giờ ông này có vợ, ông này có vợ. Giờ tuyển thêm ông này cũng có vợ nữa mắc cười. Có nghĩa là những người đàn ông có kinh nghiệm dày dặn trong cuộc sống và tình yêu, họ có thể vượt qua được những thử thách và tìm hiểu được những đáp án dành cho quý khán giả. Thôi được rồi. Không, bây giờ anh có thể cho khán giả thấy cái bộ mặt thật của anh không? Anh Nó có không thể hợp tháo với bộ cái đồ kiến- này. Anh có thể tháo cái mắt kiến xuống không? Không được đâu. Làm liền. Tin không? Cũ bắt nạt ma mới. Lại lên. Tháo cái mắt kiến ra để ông biết tự tin. Anh cảm thấy có gì nó không có khớp. Thôi để cho anh đeo mắt kiến. Thôi bởi thám tử mặt ngô nghê, trả đi, trả cái bất kiến nhậu. Chúng ta sẽ vào vấn đề chính. Sĩ Thanh xin đọc lại nhiệm vụ cho chương trình du lịch kỳ thú. Tôi tên là Khoa, làm nghề tài xế. Tôi là một người rất là mê nghệ thuật hát bội từ thuở còn 7-8 tuổi. Tôi đã luôn có một ước mơ là được thử đóng một vai trong một vở hát bội. Nhưng giờ tôi đã 38 tuổi rồi mà ước mơ cũng chỉ là mơ ước thôi. Liệu chương trình có thể giúp tôi thực hiện điều ước này? Thì Miko Lan Trinh sẽ là thám tử đi thực hiện nhiệm vụ lần này. Rồi, cảm ơn. Coi chừng dấp té nha, coi chừng dấp té nha. Coi chừng. Kính thưa quý vị và các bạn, đầu tiên xin phép được hỏi thư ký cũng như là các thám tử ở đây là có ai biết hát bội không ạ? Trời, cái chuyện mà hát bội á là cái bộ môn mà nghệ thuật là phải hát thì mới là đúng không? Thì bây giờ tôi hỏi là mọi người có biết hát không? Thì trước khi mà tôi hát thì mọi người lỡ chê nữa. Giờ tôi muốn nghe coi ai biết hát ở đây. Còn nếu mà không ai biết hát hết thì tí hồi tôi hát làm sao là không được chê. Thì có ai biết là hát bội. Chúng tôi không biết hát nhưng mà chúng tôi biết nghe. Đúng rồi. Thì trong chuyến hành trình của Lan Trinh á, là Lan Trinh cũng từ một người không biết hát và được trải qua một cái lớp học rất là ngắn hạn để có thể biểu diễn một cái tuồng ngắn trên sân khấu là vở Ngao Sọ Ốc Hến. Thôi, ghê vậy. Diễn luôn hả? Diễn luôn. Quá dữ. Hồi xưa lúc đó anh còn ở quê á, mỗi ở dưới là có sân vận động, cái đoàn hát bội hay về á, anh mê lắm, là anh trốn nhà, trốn ba mẹ xin thì không cho đi tại còn nhỏ quá thì ba mẹ không muốn cho đi vậy cái cứ canh 3-4 giờ chiều cái anh trốn vô sân banh, cái anh đợi tới 5 giờ 6 giờ người ta đuổi sân bãi cái anh chui cầu thang anh trốn nữa để cho anh được vô đi, ở 7 bữa là anh đi đủ 7 bữa. Khi mà anh coi hát bội á thì anh ấn tượng điều gì? Hát như thế múa người ta chứ không người ta hát một đoạn cái hay nghe người ta đã Ghê đã hả? Bây giờ mình làm thử rồi, em thấy anh nhớ ra nhiều rồi đó. nhớ nhiều mà anh chưa Rồi, diễn luôn. Vô. Đúng rồi. Vuốt rau. Lan Trinh ơi, Anh nhiệt tình quá. Lan Trinh hãy tiền kéo về hát bội. Rồi em thần ngữ mày ra. Dạ. Và ngày hôm nay thông qua du lịch kỳ thú, chúng ta sẽ có một cái cơ hội để cho những ai mà đã có ấn tượng rất là sâu đậm về hát bội như anh Khoa, hoặc là những người mà mới coi như là lính mới tò te như em để được hiểu nhiều hơn. Ôi mọi người đang tập tuồng. Lên đừng coi, hát lên coi.
chào chú ạ. Chú. Chào hai cháu. Cho con hỏi tại sao lại có tên là hát bội chú? Hát bội. Chữ bội đây là có nghĩa là gấp nhiều lần. Chứ không phải là hát bộ. Có nhiều người ta nói là hát bộ. Hàng như vũ đạo nè, hát sướng nè, diễn xuất nè, rồi âm nhạc nè, phục trang, hóa trang nhân dân. Nó tác động lại, nó tác động qua lại, rồi nó đan xen nhau, nó kết hợp thành một cái môn nghệ thuật độc đáo, đó là nghệ thuật hát bội. Phân biệt hát bội với lại chèo tuồng là như thế nào? Tuồng là tiếng gọi miền Bắc cũng là hát bội, miền Nam nó gọi là hát bội. Chứ thực chất là tuồng hát bội như nhau. Chèo là hát nghệ thuật, nó xuất phát từ dân gian. Còn hát bội, hát tuồng là nó xuất phát từ cung đình. Cũng như cái lương vậy đó, nghệ thuật cái lương là nghệ thuật dân gian, vì nó xuất phát ở miền đồng bằng sông Cửu Long. Cái cảnh trí của nó từ tả siêu thực đến tả thực. Còn hát bội mình á là tượng trưng ước lệ. Có nghĩa là có cái ghế cái bàn người ta leo lên diễn viên, người ta diễn tả định á, ta nói cái núi cao quá, ta leo qua tả bằng lời nói lời thoại. Em thấy cái sân khấu này là lý do tại vì nè, qua cái thời gian gần trên 700 năm rồi, nó đòi hỏi những cái mà nó mới hơn là khán giả đó là có cái tầm nhìn cao hơn, rõ ràng không? Dạ. Cho nên vậy mà đáp ứng nhu cầu khán giả là Phát phải triển có lên. phát triển lên. Chúng ta phải có cảnh trí, đôi lúc có những vở dân gian cảnh trí nó mới đáp ứng được nhu cầu của khán giả. Chứ thật sự là không có cảnh trí. Hai nữa đó là hồi xưa văn là sáng Hán nhiều lắm. Hạn như là sơn cách, thủy cách, tình năng cách, tinh di, nguyệt di, chí bất di. Hai đứa biết không? Dạ. Nghĩa Sơn là cách, thủy cách, là tình năng cách. là chia sông chia núi nhưng mà không có chia tình đôi ta. Ừ. Wow, Quay vậy. tinh di, nguyệt di, chí bất di. Ê, Tinh di, nguyệt di. Nguyệt Hả? Di là trăng Trăng trời có thay đổi mà sao? trăng có thay đổi thì ý chí ta cũng không thay đổi. Hay lắm. Hay quá, biết chữ Hán Việt hay quá ta. Nhưng mà đúng là Hay sẽ thật. khó hiểu ạ. Rất là khó hiểu, có những câu văn khó hiểu. Hiện nay đó Thông minh là mà. chú á, là theo ban lãnh đạo chỉ đạo á, là chú là người tác giả viết tuồng. Dạ. Chú viết là chú đổi mới, nghĩa là Việt ngữ hóa hết, đổi hết được 90 mấy % về Hán Việt để sao vậy, để cho khán giả cái lời chuyển tải khán giả đó, người ta nghe, người ta biết được mình đang nói gì, làm cái gì, hành động gì trên sân khấu. Thế trẻ hiện nay là cầm cái điện thoại người ta rất là mê mẩn, ít ai đến sân khấu lắm. Mà hai cháu đến đây để muốn làm thử để cảm nhận được nghệ thuật này thì đó là một điều rất quý đối với nghệ thuật hát bội. Chú sẵn sàng chỉ cho hai đứa làm một lớp để thấy được hát bội có nghệ thuật nó độc đáo và nó bản sắc văn hóa của mình nó lùi đến nay thế nào. Đường đất đỏ thênh thang. Đường đất đỏ thênh thang, phải hát. Đúng nghề, đúng nghề, đúng nghề. Cái vẻ mặt là cái ngôn ngữ thể hiện tính khí, tính chất của nhân vật. Chẳng hạn như là cái màu đỏ là cái người trung thần, còn cái màu trắng mốc là người gian thần. Hai cái mặt cơ bản hát bội là như vậy. Mặt màu xanh là cái mặt người nhân vật có cái bản chất, cái tính chất là liều lĩnh, thông tuệ nhưng mà chết yểu. Màu vàng là màu từ bi nhân hậu, màu vàng vàng nhợt đó, lạc nhạt nhạt đó là cái màu từ bi nhân hậu. Còn nhất là cái mặt răng, màu răng đó, thấy hát bội sân khấu đặc trưng ra mặt răng đó là cái người dũng tướng mà sức khỏe mạnh, có hơn người, có nghĩa là sức khỏe hơn người khác và người rất là dữ tợn. Đường Ủa cái mặt này mà chết yểu á hả? nhà Cái mặt này là dai xấu đó, trắng đó. Vàng á. lò theo nẻo tắt Chân mau bước lần qua, chân rồi bước lần qua. qua đây, đi qua, rồi đi lại, gấp đạp ra, đạp. Nhìn. Ai vậy ta? Ai vậy ta? Vợ tôi vậy hả? Ai giống vợ tôi quá? Ai giống vợ tôi quá vậy? Ủa bà đâu đây? Ủa bà đi đâu đây? Tôi hỏi ông đi đâu đây? Dữ ta. Tôi đi khám. Cười. Ơ, bà này lạ không? Hình như nhắc tuồng Tôi nữa. đi khám. Đi khám gì? Đi khám. Đi khám điền thổ. Điền tổ. Quên lời rồi. Ước chứ. Em quánh gì lên mặt chị Trinh? Em làm rồi. Trời ơi, con tu đó hả? Khó lắm à. Điền. Tổ mà đêm hôm khuya khoắt như vậy sao? Bà này lạ chưa? Tôi đi khám điền thổ thì là chuyện của quan. Bà làm như vậy là mất chồng bà biết không? Mất chồng à. Xì rồi kìa.
tôi sẽ lột trần lột trụi cho ông biết thế nào là mất mát. Hay, xuất sắc. Hay. Vậy cũng hay nữa hả? Vậy vui rồi. Ai xe mỗi nở duyên là hỡi, ai xe mỗi nở duyên mà ông nợ ai Không biết đánh gì. dòng đành nhận tâm. Ông mê gái sắc không bỏ tôi một mình, ông mê thị hến à, ông nỡ đành bỏ tôi. Thôi em thuộc luôn á hả? Hay vậy? Hai đứa hồi xưa chưa, cái đứa hát bội cái gì cả. Có cố gắng. Đến đây để cảm nhận nó thôi, và thấy là mới có sơ qua tập khoảng chờ có 5-3 phút à. Nhạc còn chưa hát vô nhạc được mà, cái nhạc cái nhịp phải bỏ nhịp ngoại nhịp nội sao hai cháu hoàn toàn không biết, thì hát như vậy là quá hay rồi. Thật sự nha, là nếu mà chấm điểm là 9 điểm, hai đứa 9 điểm đó. Diễn cũng được, người dưới cười, cũng có một số nghệ sĩ dưới cảm thấy cười là đạt nha. Thì cho con cảm ơn sư phụ đã cho con thực hiện được ước mơ là tìm hiểu về hát bội và đóng, thứ nhất là được nhập vai vô hát bội, mà lại nhân nhập vật vai nữa. xuất sắc và vai hài nữa phải không? Dạ. Con không có biết gì diễn tả hơn là con rất là vui sướng và cảm ơn sư phụ rất là nhiều. Quá hay. Em đã rất cố gắng. Người ta người mới Thay về đội của anh. thôi. Biểu diễn á, thì Lan Trinh hát nhạc trẻ ha, có hát nhạc cổ điển, nhạc cách mạng, khó hết rồi. Và biểu diễn cũng nhiều khi là diễn với vũ đoàn, rồi có nhảy múa trên sân khấu. Nhưng mà quả thật là khi hát bội với 5 phút tập luyện thôi, và với những cái điệu bộ và cách hát như vậy, em cảm thấy rất mệt. Hát xong cảm thấy người giống như nó rã rời ra, bởi vì nó phải nhớ rất là nhiều thứ. Cái cách hát và cách diễn của nó cường điệu từng nhịp. Mặc dù là đàn ở dưới là cứ nói là mình hát như thế nào là đàn theo mình, nhưng mà chính ra mình cũng vẫn phải kết hợp tất cả những cái đó. Chứ nhiều khi bây giờ ca sĩ mình hát đĩa hoặc là hát ban nhạc nó có bài bản rõ ràng thì nó vẫn là dễ hơn. Em hát sao mà phải em đâu bấm em. bấm nhịp mà bấm thêm không kịp luôn á. Thấy, Không biết nhịp thấy nào luôn. mấy chú nhà công ở dưới cứ nhấp. Rõ ràng em thấy á, thứ nhất là vậy. Khi một câu hát của người hát bội, nếu mà em nói là nhạc mà theo cái người biểu diễn thì nó chỉ là một phần đúng thôi. Tại vì khi mà nó có sự phối hợp ăn ý, một cái diễn tả của một người diễn viên như thế nào đó thì người ta sẽ biết người ta sẽ vô cái câu đó là ban nhạc sẽ đánh sẵn và đếm nhịp vô đàng hoàng. Còn đây rõ ràng là khi mà em hát là nó không có, hoàn toàn không có nhịp. Và đúng, đây mới đúng là ban nhạc phải đi theo em. Thật ra đối với một người mà nghiệp dư mà bước vô vậy là xuất sắc rồi. Cái cách hát này là rất là khác cái cách hát nhạc trẻ, rồi cái cách luyến lấy của nó cũng sẽ khác, cái luồng hơi ra khác. Cũng cái câu đó mà em nghe cô nữ nhân vật chính đó, khi mà cổ hát lại nghe nó buồn da diết, nó vẫn ra cái vẻ kiêu kỳ của bà Quang Huyền nhưng mà nghe buồn lắm, đau lòng, không cần phải gào thét lên gì hết. Bởi vậy phải mất cả một khoảng thời gian rất là lâu để mà tập luyện được. Mà Còn xin tiết thầy lỗi nói là với phải em. học 4 năm mới có thể biểu diễn Xin được. tiết lỗi với có em. 5 phút mà. Vậy là tốt Em lắm vậy rồi. là hay rồi. Chứ Cố anh gắng lắm là- rồi. Cũng phải cảm ơn không thầy biết rất hát nhiều đúng bội. không em? Thua luôn đúng không? Anh không biết hát bội. Dạ. Em hay rồi. Em có chia sẻ với thầy cái thu nhập của các diễn viên nghề hát bội không? Thầy Hữu Thanh cũng như là các anh chị em nghệ sĩ á, tập luyện là mỗi ngày, và các anh chị là làm đúng nghề này thôi. Họ sống bằng lương của nhà nước với 150 suất diễn một năm. Diễn tại đây cũng như là diễn tại các chương trình văn hóa do nhà nước giới thiệu tới thì họ vẫn có những cái suất diễn đều đặn. Và các anh chị em nghệ sĩ hiện tại thì em thấy là vẫn rất là yêu nghề. Đến đây thì em nhìn được nhiều người trẻ, nhiều thế hệ tiếp sau vẫn đang theo học. Tuy nhiên cái cần hơn là cái cần sự quan tâm của phía khán giả kìa. Một lần là anh tình cờ đi ngang qua và anh dừng lại anh xem thử là người ta biểu diễn như thế nào, Bị cuốn hút thì đúng không? mình lại bị cuốn hút vô trong cái vở diễn của người ta, lúc nào không biết. Cái đó là một cái điểm rất là hay của loại hình nghệ thuật. Vậy để nói lại lời kết á, thì Lan Trinh thấy là nghệ thuật hát bội không phải là không có cái sự thu hút của nó, mà là mình chưa khai thác đúng lại, và có Chính thể là xác. càng ngày mình sẽ càng có một cái sự cải tiến nào đó vừa phải để giữ được cái nét truyền thống, mà cũng có thể là mở rộng hơn, giới thiệu hơn cho đúng thành phần các bạn trẻ mà yêu thích cái nghệ thuật này. Được rồi, chúng ta sẽ qua chuyến đi của anh Thiên Vương.
với lái tìm máy hiểu bay về phi máy bay. công. Yeah. Theo người các thám tử của chương trình Du lịch kỳ thú, tôi là người theo dõi chương trình từ những tập đầu tiên. Rất thích sự biết tuốt của các thám tử. Tôi thích máy bay mô hình từ rất lâu rồi. Nhìn những chiếc máy bay mô hình bay trên các chương trình truyền hình, tôi rất muốn được tìm hiểu thêm và mong muốn chính bản thân mình được tự tay điều khiển chúng bay lên. Nhưng nghe nói trò chơi này rất là đắt đỏ. Tôi mong muốn thám tử có thể giúp tôi thực hiện nguyện vọng của mình. Thì nguyện vọng này của bạn sẽ được anh Thiên Vương thực hiện. Theo như chúng ta đã thấy là thời buổi công nghệ bây giờ thì hầu như là ai cũng đã từng thấy những cái món đồ chơi mô hình bay trên bầu trời. Flycam, Flycam rồi đúng rồi, mô hình bong này bóng nữa. nè. hoặc là người ta kêu là drone. Và hầu như tất cả chúng ta ai cũng mơ ước một lần cầm lái thử cái máy bay đó. Xin chào quý vị khán giả. Thám tử Thiên Vương đã nhận được một lá thư, đó là muốn tìm hiểu về mô hình máy bay. Thiên Vương cũng có quen một người anh trong giới chơi máy bay mô hình rất là lâu rồi. Chắc chắn là mình sẽ được toại nguyện ngay. Xin quý khách vui lòng gọi lại sau. Ê, còn một cách nữa đó là tìm trên mạng coi thử chỗ nào mà họ có thể mà họ bán máy bay, thì tới đó mình hỏi thử xem ha. Chiếc này ha, trực thăng. Ồ, rồi. Trước khi tới đó thì chúng ta sẽ liên lạc với anh bạn khán giả này nhé. Ô, anh Thiên Vương. Xin chào anh. Một trong những cái đây. Tại sao em lại thích tìm hiểu về cái máy bay mô hình này? Em thì rất tìm hiểu những cái máy móc mà em thấy họ chơi những máy bay mô hình, máy bay điều khiển từ xa thì rất là thích. Chứ mình mua một chiếc gì em tặng cái rớt xuống. À, hiểu, có nghĩa là giờ em vừa đi tìm hiểu mà Dạ. vừa coi gọi là kiếm thầy để mà dạy luôn điều khiển luôn, đúng không? Dạ, dạ. Wow. Cái này thì hạn chế trong không gian này em. Nếu như mà anh mới tập chơi thì em nghĩ cái dòng này chưa phù hợp đâu ạ. Sử dụng cái dòng này. Những dòng này Đặc chứ. biệt là dòng phân tôm này, tính ổn định của nó rất là cao ạ. Và đặc biệt là nó có luôn một cái bộ phận được gọi là khởi động tự động, cất cánh bay tự động. Mình chỉ cần bấm một nút và sử dụng một tay là máy bay cất cánh tự động. Wow. Cái này rẻ hơn ha. Đặc biệt là này Rẻ hơn. nó có chế độ cảm ứng. Nhiều anh. 900. Coi coi, chắc mua cái chơi quá. Có vật cản ở dưới là nó sẽ À, có chế độ cảm ứng đưa cái tay là tự động bay lên hả? Hay vậy? Ô, hay vậy? Điều khiển bằng remote không anh? Rồi điều khiển qua lại có được không? Khi mà anh thực hiện động tác bên tay trái thì nó sẽ ngắt cái đoạn của anh trước rồi. Thôi bỏ đi em. Thôi bỏ đi. Ừ. Alo. Dạ, anh Vũ, em đây. Gọi điện cho anh là tại vì em có một việc mà muốn nhờ anh, đúng chuyên môn của anh luôn á. Có gì em qua anh xong rồi anh giúp em nha. Ai? Ủa, trời ơi Vương. Bài phải không? Bye bye, đúng rồi. Quyết định chưa? Coi như là Dạ. tâm lý là kia rồi đó. Dạ, Bước dạ. vô con đường đau khổ chứ phải giỡn nữa nha. Dạ. Chơi Nhiều dữ rồi trời. cái máy bay mô hình này là mười mấy năm đúng không? Đúng rồi. Giờ là trong những cái Một trong những người chơi đầu tiên của Sài Gòn. cái lúc mà Mê đồ chơi rồi. Nó lành mạnh em. đồ đạc nó đâu có Phát triển về trí tuệ. rất là khó mua. Cái gì đâu, tự nhiên cho nó bay bay lên, cái gì đâu phát triển trí Tưởng tuệ. tượng, bay cao Có lên. hai chia làm hai dòng. Mài mò về cơ khí. RC Thấy không? Hobby. Khó Radio giờ. Control Hobby á, thì ở trên thế giới người ta chơi theo cái dòng đó thì nó chuyên nghiệp hơn. Thì thường những cái cửa hàng mà bán cái đồ đó thì nó bán chuyên về cái đồ đó thôi. Còn ở trong những cái cửa hàng đồ nít á, thì nó cũng có những cái máy bay, những cái xe chạy được. Tức là sau này bên người ta rút ngắn cái khoảng cách giữa cái đồ hobby với cái đồ toy trong nước chơi á. Nhưng mà nó khác nhau như thế nào anh? Thứ nhất, cái bay chuyên nghiệp của mình đó là mình có thể lựa chọn những cái linh kiện để mình ráp thành một cái chiếc theo cái ý thích của mình và theo cái khả năng về tài chánh cũng như mọi cái và cái kiến thức của mình nữa. Mình phối đồ với nhau để mình cho ra một cái chiếc mà mình thích nhất. Nghĩa là cái này mà anh mua từng linh kiện anh ráp lại nó Đúng rồi, thành một máy bay. cái này á là một cái khung máy bay á, gọi là cái kit máy bay á, là mình mua riêng nè. Mấy cái con servo để lái là mình cũng mua một cái hãng khác, motor một hãng khác, pin hãng khác. Anh đầu tư ghê Cái trời. trực thăng á, nó đòi hỏi một cái con Cero. Con Cero là cái Vậy là con bao nhiêu? mà cái con trống nó quay cái chiều Đúng không? ha. Mắc lắm à. Con trống quay chiều này á, lập tức nó có một cái mô men phản lực nó làm cho cái đuôi quay theo cái chiều ngược lại. Thì cái con này nó sẽ nhận ra cái sự xoay đó và nó tác động lên cái trong trống đuôi này, nó làm cho giữ lại thì cái máy bay mình nó mới đứng im được. Có khi nào anh bay mà nó rớt chưa? Bay ít lắm, rớt nhiều hơn.
thì tiêu tốn mà vô trong cái việc mà chơi máy bay này ước lượng khoảng mất bao nhiêu rồi? Anh không dám nói đâu, remote này không cũng khoảng Một cái remote khoảng 5 triệu đó. đô. Tụi tôi thích mấy cái túi 50 triệu, 60 triệu đó là cái này mới phí nè. Không 15 triệu bay chung, nói cái này là trung bình thôi á, còn những cái chiếc mà bay 2-3 ngàn đô cũng bình thường. Em bắt đầu em tập thì khoảng bao lâu thì em bay? Cái này nó Anh thằng mua túi sao em mua cái túi đi Thôi mấy câu ơi, chơi này vui hơn cuối nhiều. người á, bay cả đời luôn bay. Chơi này thì nó chơi với vợ, chơi với bạn gái đi. Bậy. Thế giới có những Vợ cũng chơi luôn. Hay, xuất sắc. Trắng quèo. Ồ vậy đó hả? Để điều khiển cho mấy cái này bay nó không phải chuyện dễ đâu. Đúng rồi, để tạo nên một cái bộ máy vậy mất bao nhiêu thời gian nữa. ra sau lưng hết, chưa biết chuyện gì xảy Trốn. ra. Có khi nào nổ không? Không nhớ kênh nào. Sao nó quay vòng vòng nha. Cũng bị quay vòng vòng. Trời, cái này mà rớt cái xuống rồi hư ổn à. Phải chuẩn bị khăn giấy để khóc. Lâu lắm là ảnh mới chơi lại ha anh Dương. Đúng rồi, anh bỏ 6 năm rồi. Trời đất, Hàng chơi. vậy không bán đồ đi trời. Đam mê mà sao bán được. Rồi rồi, ổn rồi đó. Lên. Sao rung dữ Rung vậy? của anh. Anh rung á. Lên cưng, lên. Lên đi em. Lên. Lên. Quơ quạng rồi. Chơi mười mấy năm. Dạ. Mà anh bỏ 6 năm. Bây giờ bay lại là cũng thấy khó khăn. Em Trong bay khi chắc em chắn là không người- vừa quạng rớt thẳng xuống. Rớt thẳng xuống luôn. Trời ơi, chơi cái gì chán quá vậy. Này là motor nè. Vậy luôn á hả? 2 tiếng sau. Chơi xong bán được nhiêu anh? Còn gió, không gió quá. Bão tới rồi. Vậy hả? Anh làm hồi cái nó loạn hết. Chóng mặt quá. Mới mò ra được, nhớ được cái cách mà chép cái code của cái chiếc này qua cái chiếc kia, nhưng mà trễ rồi, nãy sao mất tiêu rồi. Ôi ơi. Để thử lại cái nha. Trời ơi, thích chơi với cái gì á. Vậy mới đòi hỏi sự thông minh. Thấy không? Có tiền ra mua cho vợ, cho bạn gái cái túi đi. Vô đây sau anh Quay ơi. cái một ăn luôn nha. Cái này bạn chỉ còn một màn thôi đấy nhé. Lên. Yeah. Lên đi. Lên. Phải kiên nhẫn, phải kiên nhẫn. Có những bước đầu thôi đó, Giang Nam bắt đầu nản. Phải làm lại hai hàng này. Xỉu. Anh cho em mượn cái máy bay này về đi. Ok. Cho bạn này tự nghiên cứu. Thì anh chơi rồi chán quá rồi, giờ mấy người mới thích thôi. Từ đâu chúng ta bài. Dạ bài. Được không? Dạ được. Dạ anh Vũ, bữa nay em tới trả bài. Trả bài phải không? Trước tiên là em tập trung em nghiên cứu con này trước theo cái hướng dẫn mà anh đưa cho em á. Rồi có tập sim trên máy tính không? Dạ có, chủ yếu là em tập trên máy tính. Tập trên máy tính. Dạ, tại vì chưa dám đem con này ra ngoài tập. À. Lên không? Đúng rồi đó. Đúng rồi. Mà nó còn hơi bị nhại lái quá, tại vì em chưa có bay thực tế. Ở đây là tập ráp máy bay hả? Phải thao tác bay theo chuẩn luôn. Rồi, chúc mừng em. Sau khi test cái máy bay thì khả năng của em là có khả năng á. Quẹo cái đầu qua trái, vậy thôi. Rồi, cố lên. Nó sàn qua thì em lấy lại. Đó, thấy không? Chàng pháo tay cho thám tử có tâm. Ổng không kết luôn. Tại vì á, để mà tìm hiểu mà lái được với một chiếc máy bay như thế này á,
rất là khó chứ không phải Nhưng mà trong anh một phải ngày đi có thể theo điều khiển người được. ta. Ra là ảnh nghiên cứu máy bay là cả mười mấy năm rồi, 6 năm vừa rồi là ảnh nghiên cứu qua một đề tài hoàn toàn khác luôn. Đề tài Đó gì là vậy? ảnh tự lắp ráp, anh chế ra cái máy in 3D và tự lắp ráp chế ra cái máy điêu khắc tranh gỗ. Thì là ảnh hoàn toàn ảnh chú tâm vào đó, còn máy bay ảnh qua một bên luôn. Khi mà Thiên Vương và bạn này tới á là cái như máy bay còn nằm trong kho và anh phải lôi ra linh kiện này nọ là phải ráp lại. Thì cho nên là trong khi mà quá trình mà anh bắt đầu anh bay lại á thì những cái code của cái máy bay này nó dính vô trong cái remote này, anh chép qua chép lại mà lâu ngày thao tác quên, thế là coi như là không có bay được. Đó, nó phải tốn thời gian là tốn như vậy. Nhưng mà em thấy là đúng là cái này á khó có thể tự tìm tòi thì nó mới thấy cái sự hấp dẫn của nó. Còn Anh Vũ anh có nói như thế này, khi mà muốn lái một cái máy bay mô hình như thế này, mình là người sửa, mình là người điều chỉnh mới sướng, thì cảm lúc giác đó nó sướng mình mới lắm em. biết là Không chê. nó sẽ bay như thế nào, toàn chứ thua. không ai làm được cả. Chính như vậy là bạn Hòa phải về tự làm. Nhưng mà em mong muốn cái kết thúc của clip á, khi mà cái bạn đó cuối cùng cũng làm máy bay nó bay lên được, anh phải xuất hiện chúc mừng người ta rồi chứ. Anh mất tích luôn từ vụ Đúng rồi. luôn. Tại sao vậy? Thám tử không có tâm. đúng rồi, bây giờ là lúc mình biểu quyết. Rồi, Và bây giờ rồi kết quả cho Lan Trinh. 1, 2, 3, lên đây. Chúc mừng Lan Trinh. Cảm ơn. Bây giờ là đến phần đánh giá của thám tử Thiên Vương. 1, 2, 3. Thám tử tuần này sẽ thuộc về Miko Lan Trinh. Xin chúc mừng em. thám tử của tuần cũng đã xuất hiện rồi. Và bây giờ chúng ta nói chuyện tới tuần tiếp theo. Rồi, Thanh sẽ đọc cái nhiệm vụ đầu tiên. Gửi chương trình du lịch kỳ thú. Tôi có một người bạn tên là Ngọc Đại rất đam mê tập thể hình. Nhưng bạn ấy đã tập lâu mà cơ bắp vẫn chưa lên như các anh cùng phòng tập. Sao giống mình vậy? Tôi có hỏi thì bạn ấy cho rằng do cơ địa bạn ấy không có lên cơ được. Nhưng những lực sĩ như là Lý Đức hay Phạm Văn Mách đều là do cơ địa tốt nên mới có thể lên cơ được như vậy. Bạn ấy còn nói thêm là sau 40 tuổi thì cơ bắp sẽ không còn được như lúc trẻ. Không đồng ý lắm, nhưng không có cách nào để thuyết phục bạn ấy. Mong chương trình phân định đúng sai và giúp bạn ấy thay đổi được suy nghĩ giúp tôi. Cái nhiệm vụ về thể hình như vậy thì nên giao cho ai đây? Không thì bây giờ theo tôi thấy vậy nè, trong chương trình mình tiêu chí là làm những cái điều kỳ lạ và nó thú vị cũng như là độc đáo. Thì bây giờ cái chuyện mà đi tập thể hình thì nam đi là bình thường, đúng không? Đúng. Đâu Vậy thì bây giờ mình giao cho nữ đi. Rồi, Đó, nhất là tuần này em đã đạt được huân chương đúng không? Em sẽ lặp lại cái nhiệm vụ này chứ là giờ đưa cho anh Thiên Dương là người đô nhất ở trong cái hội ba ông này. Ông kia thì Ê, nói gì kỳ vậy? ông này nhão mà thấy qua tuần này chứng tỏ ông Dương là ông là Không thám tử vô tâm. Không có trả lời. Ok, em cứ theo niềm đam mê của mình đi. Ok, lúc còn lại thì sẽ để cho thám tử Lan Trinh thực hiện nhiệm vụ lần này. Còn cái nhiệm vụ tiếp theo sau đây là một nhiệm vụ nói về nỗi lòng của Sĩ Thanh. Phải không? Gì nữa? Gì nữa? Cái mỗi lần mình nổi lòng cái mình rợn da gà. Ở đây thường rất là tị nạnh. Tại sao tôi ngồi mát chỉ đọc thư thôi, tôi không đi ra ngoài đường tôi làm cái gì, thực hiện cái nhiệm vụ. Rồi bây giờ thì, cô muốn cái gì? Cái nhiệm vụ này thì Sĩ Thanh đã cử một người lúc nào cũng thực hiện được cái ước mơ, cái nguyện vọng của Sĩ Thanh. Rồi biết luôn. Mời Cẩm Duyên sẽ thực hiện nhiệm vụ đi sâu sát những chương trình mà Sĩ Thanh đã dốc Đi hết sâu sức sát. để thấy được Sĩ Thanh không phải là ngồi ở đây ăn mát bát vàng thôi. Mà Sĩ Thanh cũng đi thực hiện những cái chương trình rất là khó nhọc, khổ sở. Chương trình để gì? sống. Trời ơi, bà khổ tôi cũng khổ vậy. Ở đây không có ai sung sướng hết. Cái người mà khỏe nhất là bà đó. Quyết định đi nha. Thời lượng chương trình bây giờ cũng đã hết. Nếu mà nói thêm nữa sẽ qua tới chương trình khác rồi. Nếu như khán giả có bất kỳ yêu cầu nào dành cho bất kỳ thám tử nào trong bốn chúng tôi thì hãy gọi ngay về hotline 0989 089 413 để yêu cầu. Rồi, và cũng đừng quên bật HTV7 vào lúc 22 giờ thứ năm hàng tuần nhé. Và nếu các bạn quên mở TV lên thì có thể xem lại trên kênh YouTube của chúng tôi, đó chính là MCV Media, và đừng quên nhấn nút subscribe. Bên cạnh đó, chúng ta hãy cùng nhau truy cập vào trang fanpage du lịch kỳ thú ở trên Facebook để chúng ta có thể theo dõi được chặng đường sắp tới của các thám tử tài ba và cô thư ký tài lanh của chúng tôi. Và bây giờ, chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh cùng công ty MCV hợp tác sản xuất.